quý vị và các bạn, theo báo cáo mới nhất về tình hình kinh tế toàn cầu vừa được Quỹ tiền tệ quốc tế IMF công bố hôm 14 tháng 10 cho biết, dự kiến đến hết năm 2020, quy mô nền kinh tế của Việt Nam sẽ chính thức vượt qua Singapore và Malaysia để lần đầu tiên góp mặt trong top 4 ở khu vực ASEAN, chỉ đứng sau Indonesia, Thái Lan và Philippines. Theo đó, nhờ GDP của Việt Nam vẫn tăng trưởng dương trong 3 quý đầu năm 2020, trong khi các quốc gia khác tăng trưởng âm do hệ quả trực tiếp từ đại dịch, nên dự kiến trong năm nay, GDP của Việt Nam sẽ đạt 340,6 tỷ đô la Mỹ, Singapore đạt 337,5 tỷ đô la Mỹ, Malaysia đạt 336,3 tỷ đô la Mỹ. Trong khi đó, ở 3 vị trí dẫn đầu ASEAN thì GDP của Indonesia đạt 1.088,8 tỷ đô la Mỹ, Thái Lan đạt 509,2 tỷ đô la Mỹ và Philippines đạt 367,4 tỷ đô la Mỹ. Nhưng nếu xét GDP tính theo sức mua tương đương, GDP của Việt Nam lại đang đứng ở hàng thứ 3 khu vực với 1.047,3 tỷ đô la Mỹ, sau Thái Lan 1.261,5 tỷ đô la Mỹ và Indonesia 3.328,3 tỷ đô la Mỹ. Nhờ dữ liệu có được do việc Quỹ tiền tệ quốc tế cập nhật số liệu GDP đã điều chỉnh, GDP đầu người của Việt Nam đã chính thức vượt Philippines sau nhiều năm đứng sau và đứng thứ 6 ASEAN, đạt gần 3.500 đô la Mỹ trên người. GDP đầu người của Philippines hiện đạt 3.372 đô la Mỹ trên người. Theo sau là Lào với 2.567 đô la Mỹ trên người, Campuchia 1.572 đô la Mỹ trên người và Myanmar 1.332 đô la Mỹ trên người. Tuy nhiên vẫn còn khoảng cách khá xa về GDP đầu người của Việt Nam so với ba nước dẫn đầu là Singapore với 58.484 đô la Mỹ trên người, Brunei 23.116 đô la Mỹ trên người và Malaysia là 10.192 đô la Mỹ trên người. Do các nước này có dân số ít hơn Việt Nam, đặc biệt Singapore chỉ có khoảng 5 triệu dân, nhưng hiện vẫn là trung tâm kinh tế tài chính và khoa học công nghệ của ASEAN và là một thương cảng cực kỳ quan trọng trong chuỗi mắt xích giá trị và thương mại của thế giới. Theo Quỹ tiền tệ quốc tế, Việt Nam cũng thuộc số ít các quốc gia trên thế giới được dự báo tăng trưởng dương năm nay với khoảng 1,6%. Ngày 13 tháng 10, tổ chức này dự báo GDP toàn cầu giảm 4,4% trong năm nay, ít bi quan hơn so với báo cáo tháng 6. Tuy nhiên, triển vọng tăng trưởng năm tới lại bị hạ từ 5,4% xuống còn 5,2%. Hàng loạt các nền kinh tế khác trong ASEAN cũng được dự báo tăng trưởng âm, từ Indonesia âm 1,5%, Thái Lan âm 7,1%, Malaysia âm 6%, Philippines âm 8,3%, đến Singapore âm 6%. Trước đó, hàng loạt tổ chức khác cũng cho rằng Việt Nam vẫn duy trì được tăng trưởng năm nay. ADB ước tính GDP của Việt Nam tăng 1,8%. Văn phòng Nghiên cứu Kinh tế Vĩ mô ASEAN Cộng 3 dự báo mức tăng là 3,1%. Kinh tế trưởng tại IMF Gitago Pinat cảnh báo quá trình phục hồi sẽ còn kéo dài, không đồng đều và nhiều bất ổn. Sáng ngày 14 tháng 10, Bộ trưởng Thương mại và Công nghiệp Singapore cũng công bố GDP nước này giảm 7% trong quý 3 so với cùng kỳ năm ngoái, nhưng tăng 7,9% so với các quý trước đó. Nền kinh tế này đã rơi vào suy thoái từ quý trước, với mức giảm kỷ lục 12,6% so với cùng kỳ. Cuối tháng 7, Ngân hàng Thế giới WB dự báo Việt Nam tăng trưởng 2,8% năm 2020, cao thứ 5 thế giới.